Phải đi mua có cái trời nắng đây. Lỗ rồi, anh ơi, lỗ. Mua thì ông ngửi lỗ rồi. Đâu cái đây á? Thank you.
Thank you.
Này cái tóc là nó đẹp. Đứng lại chỗ bên mà.
thôi, bỏ kê vào rồi, một bữa lấy cơm, một bữa ăn thôi.